một bộ keycap siêu rẻ chưa tới 300k nhưng sẽ giúp chiếc bàn phím của bạn lung linh hơn mọi loại keycap khác. Đây là một bộ keycap pudding. Em này thì có độ xuyên led thì cứ phải gọi là ối giời ôi luôn. Kết hợp với những chiếc bàn phím có led RGB thì cứ phải gọi là hết nước chấm. Mặc dù là những ABS double shot thôi nhưng em này được làm rất là dày dặn nên âm thanh khi gõ phím cũng khá là trầm, không bị đanh hay là chói tai như những mẫu giá rẻ khác. Ở đây thì mình đang gắn lên chiếc MK68, nhìn cũng khá là đẹp. Ok, giờ thì chuyển sang chiếc LK67 xem có hợp không nhá. Anh em thấy sao? Mình thì thấy bộ keycap này sinh ra là để dành cho bộ kit này rồi. Anh em có thể thấy phần cây và keycap có cùng tông màu trắng đục và cùng xuyên led cực tốt, kết hợp với led RGB quá ư là đẹp luôn. Chốt lại với 300k thì đây là bộ keycap không thể thiếu của anh em người chơi hệ Lung Thị Linh.